Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hôm nay chúng ta sẽ đến một hòn đảo. Trên hòn đảo đó có một công viên mang tên Kỷ Jura. Bộ phim của Steven Spielberg có thể nói là một trong những bộ phim thành công nhất về đề tài khủng long. Ngoài kỹ xảo hoành tráng và một kịch bản kịch tính, âm nhạc của nhà soạn nhạc John Williams cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc mang những chú khủng long từ thời tiền sử trở về. Xuyên suốt bộ phim, John Williams sử dụng 2 bản nhạc chủ đề chính và đặt 2 bản nhạc này vào những hoàn cảnh khác nhau để tạo sự kết nối với khán giả. Suốt 15 phút đầu tiên của bộ phim, âm nhạc hầu như không được sử dụng, hoặc nếu có, chỉ là những bản nhạc rất u ám, nhằm một là tạo kịch tính ban đầu cho bộ phim và 2 là giúp cho những bản nhạc chủ đề phía sau nổi bật hơn. Và đúng vậy thật, sau 15 phút u ám đó, mình đã có bản nhạc này. There it is. Và đó cũng là bản nhạc chủ đề đầu tiên của bộ phim. Bản nhạc có tên Journey to the Iceland. Bản nhạc đại diện cho hành trình của con người đến thế giới khủng long. Với nhạc cụ chính là dàn kèn đồng hoành tráng. Giai điệu được mở đầu bằng 2 nốt, được lặp lại với hướng đi lên. Chỉ bằng nghe nhạc, mình có thể cảm nhận được sự hào hứng ngập tràn của nhân vật chính khi đặt chân đến hòn đảo này. Ngay sau đó, bản nhạc được biến tấu sang một giai điệu khác, có phần hơi căng thẳng. Nhưng sự căng thẳng này thật ra là để chuẩn bị cho giai điệu chủ đề thứ 2 và cũng là để chuẩn bị cho một trong những khoảnh khắc sau đó đã đi vào lịch sử điện ảnh. Alan, this species of Variformin's been extinct since the Cretaceous period. I mean, this thing is about this thing. What? Giai điệu này xuất hiện lần đầu cùng với hình ảnh chú khủng long cổ dài. Nhịp điệu bản nhạc cũng chậm hơn, phù hợp với bước đi của chú khủng long. Nhịp độ này thường cũng sẽ được sử dụng trong những phân cảnh kiểu như vậy. Một bản nhạc mang lại cảm giác trịnh trọng và tôn nghiêm, đại diện cho loài khủng long. Thì trên nền bản nhạc này, những nhà khoa học của chúng ta như trở về tuổi thơ, tò mò, kinh ngạc trước sự kỳ vĩ hiện ra trước mắt. Sau phần giới thiệu, bộ phim bước vào giai đoạn cao trào với hệ thống lưới bảo vệ sụp đổ và cuộc tấn công của T-Rex. 2 giai điệu chủ đề cũng biến mất, nhường chỗ cho những phân đoạn kinh hoàng không có âm nhạc hoặc những giai điệu dồn dập theo bước chân T-Rex như vậy. Now, right now. Go, let's go. Hey. Start the engine. Mãi cho đến nửa sau của bộ phim, giai điệu chủ đề số 2 cùng với hình ảnh những chú khủng long cổ dài mới trở lại trong phân cảnh tiến sĩ Grant và 2 bạn nhỏ đang trú ẩn giữa những tán cây. Thay vì là một bản nhạc hoành tráng như lúc đầu, giờ đây mình chỉ nghe thấy tiếng đàn Celeste nhẹ nhàng. Sự háo hức và niềm hy vọng giờ phút đó cũng mong manh như tiếng đàn Celeste này vậy. Bản nhạc sau đó chuyển sang phân cảnh giáo sư Hammond dùng bữa. Nếu tiếng đàn Celeste đại diện cho niềm hy vọng đã mất trong cảnh trước, thì trong cảnh này tiếng đàn đại diện cho giấc mơ tan vỡ của giáo sư Hammond, người đã kiến tạo nên công viên khủng long. Sau đó, giai điệu chủ đề đầu tiên đại diện cho hành trình của con người lại xuất hiện trở lại, nhưng lần này mạnh mẽ hơn, như một bản quốc ca trong phân cảnh những nhân vật của chúng ta lên kế hoạch trở về nhà. Không còn sự háo hức ban đầu, bản nhạc giờ là quyết tâm tìm con đường sống của những con người nhỏ bé trong sự hỗn loạn của tự nhiên. Như trong phân cảnh cô bé Lex khôi phục lại được hệ thống phòng vệ của hòn đảo, bản nhạc vang lên như một khúc khải hoàn. You got it! Yes! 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 This is it!
Và cảnh cuối, khi dàn nhân vật chính của chúng ta bị đàn Raptor vây bắt. Căng thẳng đến nghẹt thở thì bản nhạc chủ đề này lại vang lên, cùng với sự xuất hiện của T-Rex. Toàn bộ sự hoành tráng dường như đều được giữ gìn cho khoảnh khắc cuối cùng này. Như mình cũng thấy, dù sử dụng không thường xuyên nhưng những bản nhạc được đặt để vào đúng thời điểm lại tạo nên sự kết nối giữa khán giả và những nhân vật trong phim. Nhờ đó, hành trình đến hòn đảo kỳ lạ của nhân vật cũng trở thành hành trình của mỗi đứa bé bên trong chúng ta. Một chuyến hành trình khó có thể quên được với đủ cung bậc cảm xúc, từ háo hức, ngạc nhiên đến kinh hoàng, hoảng sợ. Một chuyến hành trình đưa mình đến cửa tử rồi quay về. Cảnh cuối phim, bản nhạc chủ đề của những chú khủng long lại vang lên một lần cuối trong phân cảnh rời khỏi hòn đảo. Không còn chỉ đại diện cho khủng long, bản nhạc lúc này đại diện cho nhiều nỗi lòng khác nhau. Có một giấc mơ vừa tan vỡ, có sự bình yên, có cả chút tình cảm chớm nở không thể nói thành lời. Và sau tất cả, có những con người vừa trở về từ cõi chết để sống một cuộc đời ý nghĩa hơn.